Như quý vị cũng được biết, ở những miền thôn quê Việt Nam, vào những đêm trăng sáng sau những vụ mùa bội thu hay là vào những ngày lễ hội, thôn làng rộn rã tiếng cười cùng với những câu hò đối đáp duyên dáng của các chàng trai làng cùng với các cô thôn nữ, nghe vừa chân chất vừa đượm tình quê hương. Âm hưởng của tiếng hò đã trở thành nét thu hút đặc trưng cho người miền Nam Việt Nam. Hò thương em mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội hò, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Ủa, tiếng ai hò mà nghe quen quá vậy ta? Ông xỏ đó, ông xỏ. Anh ba chứ ai, ai trồng khoai đất này? Cô Sáu. Em chào anh ba. Anh ba đi đâu đây? Anh ba cũng như cô Sáu đi chúc xuân bà con nè. Ba biết không, mấy cô trong làng này á, ai cũng mê giọng hò của anh ba hết trơn á. Nghe mà chết mê, chết mệt luôn vậy đó à. Quá đỡ. Anh ba đâu có muốn nhiều cô mê tiếng hò của anh ba đâu. Anh ba chỉ có muốn một người thôi. Cô nào vậy anh ba? Thì cô Sáu đó. À, nãy anh ba hò cái gì mà nghe hay quá vậy anh ba? À, anh ba hò là anh thương em. Em á hả? Mà anh ba có nghe từ hồi nào vậy anh ba? Anh ba thương cô Sáu từ lúc tụi mình còn tắm mưa chung đó. Cây quá à. Lại vậy ra, bây giờ anh ba có thể hò lại cho em nghe được không anh ba? Anh sẵn lòng Sáu nghe nè. Hò thương em mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội hò, mấy sông anh cũng lội, mấy đèo anh cũng qua. Nhớ em nhưng ngày qua nhà, có cây cầu khỉ hò, cây cầu khỉ cái mà khó đi. Hò thương em cái kiểu gì kỳ, cầu đi không được. Hò cầu đi không được, làm gì được đây? Trèo xuống. Hò làm chồng anh giỏi lắm đây, việc nhà việc cửa hò, việc nhà việc cửa không ai so bằng. Má dạy sao vậy em? Má em có dạy em rằng đàn ông hứa hẹn cầm bằng sao kia.
mê siêu lòng. Thấy cô Sáu anh rung quá, anh không còn nhớ gì nữa, anh không có biết hò nữa đó. Hò siêu lòng thì sớm lấy chồng, còn duyên anh ấm hò anh bồng anh cưng. Cha duyên tuổi em đám cưới xin bà con cho bao lì xì lớn nha.